Các bạn nghe giảng phải biết nghe, đặc biệt là Pháp Sư học giảng kinh. Tôi không nói giàu sang trời người, tôi nói phước báo trời người. Ở trong phước báo có thể bao gồm giàu sang, nhưng ở trong giàu sang không thể bao gồm phước báo. Bạn nghe xong có lẽ có nghi vấn. Bạn thử đi hỏi những nhà người giàu sang kia. Ở thế gian, người làm quan lớn, người làm tổng thống, những xí nghiệp gia lớn đại phát tài, bạn thử đi hỏi họ, anh có phước báo hay không? Họ sẽ cho bạn cái lắc đầu, tôi không có phước báo, tôi quá khổ rồi. Người có phước báo luôn tự tại, vui vẻ, còn họ tuy phú quý mà không vui. Người phước báo cả đời vui vẻ. Những lời này đều phải nghe thật tỉ mỉ, thể hội cho thật kỹ.